Giá vàng hôm nay mùng 2 tháng 12 năm 2022 tăng vọt lên cao nhất trong vòng 4 tháng. Giá vàng miếng SJC tăng 300.000 đồng mỗi lượng vào sáng ngày mùng 2 tháng 12. Eximbank mua vào với giá 66,7 triệu đồng lượng, bán ra 67,4 triệu đồng lượng. Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, SJC mua vàng miếng SJC với giá 66,6 triệu đồng lượng, bán ra 67,4 triệu đồng lượng. Vàng nhẫn cũng tăng thêm 300.000 đồng mỗi lượng, lên 53,6 triệu đồng lượng ở chiều mua vào và bán ra 54,7 triệu đồng lượng. Tốc độ tăng giá của vàng trong nước chậm hơn quốc tế khiến vàng SJC cao hơn rút ngắn còn 13,8 triệu đồng lượng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,35 triệu đồng lượng mua vào và 67,1 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu này đang mua vào thấp hơn 50.000 đồng nhưng bán ra cao hơn 50.000 đồng so với khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,35 triệu đồng lượng mua vào và 67,17 triệu đồng lượng bán ra. Vàng Phú Quý SJC đang mua vào mức 66,4 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,15 triệu đồng lượng. Vàng thế giới sáng ngày mùng 2 tháng 12 tăng 20 USD trên ounce, lên 1.800 USD trên ounce. Có thời điểm lên 1.805 USD trên ounce. Đây là mức cao nhất của kim loại quý trong vòng 3,5 tháng trở lại đây. Giá vàng thế giới đã tăng lên mức cao 1.800 USD trên ounce khi lo ngại suy thoái kinh tế tiếp tục gia tăng, với lĩnh vực sản xuất rơi vào tình trạng thu hẹp. Theo báo cáo mới nhất của Viện Quản lý Cung ứng ISM, chỉ số PMI sản xuất đã giảm xuống 49% trong tháng trước, không đạt kỳ vọng và giảm so với mức 50,2% của tháng 10. Báo cáo lưu ý rằng hoạt động trong lĩnh vực sản xuất hiện đang ở mức thấp nhất kể từ tháng 5 năm 2020, khi nền kinh tế bị gián đoạn nghiêm trọng do phong tỏa COVID-19. Các thị trường biến động mạnh sau phát biểu được đánh giá là ôn hòa hơn dự kiến của Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed Jerome Powell tại Viện Brookings vào chiều thứ Tư. Việc ông Powell xác nhận ngân hàng trung ương này chuẩn bị giảm tốc chiến dịch tăng lãi suất đã thổi bùng diễn biến tăng giá khắp các thị trường chứng khoán, gây áp lực lên chỉ số Mỹ Đô la Index và làm giảm lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ. Giá vàng cũng được hưởng lợi sau phát biểu này. Ông Powell nói trong bài phát biểu được chờ đợi ở Viện Brookings rằng việc giảm tốc độ tăng lãi suất là phù hợp khi chúng ta tiến đến gần mức độ thắt chặt có thể đủ để kéo lạm phát xuống. Thời điểm cho việc giảm tốc độ tăng lãi suất sớm nhất có thể vào cuộc họp tháng 12. Tuy nhiên, người đứng đầu Fed cũng cảnh báo rằng Fed có thể duy trì chính sách thắt chặt trong một thời gian trước khi kết thúc cuộc chiến chống lạm phát. Cho dù đã có những bước tiến đầy hứa hẹn, nhưng chúng ta vẫn còn một chặng đường dài phía trước để lập lại ổn định giá cả. Ông nói. Powell nói thêm rằng lạm phát vẫn còn quá cao và việc tăng lãi suất trong tương lai là điều chắc chắn. Phát biểu của ông Powell đã củng cố sự lạc quan của một số nhà đầu tư rằng Fed sẽ đưa ra một bước nhảy lãi suất ngắn hơn, cụ thể là 50 điểm cơ bản, trong cuộc họp chính sách sẽ diễn ra vào ngày 4 tháng 12 tới, sau 4 lần liên tiếp nâng lãi suất khủng với 75 điểm cơ bản. Theo dữ liệu của CME Group, thị trường định giá khoảng 65% khả năng Fed giảm tốc độ tăng lãi suất xuống còn 50 điểm cơ bản vào tháng 12. Hiện tại, thị trường đang chờ đợi báo cáo tình hình việc làm của Mỹ trong tháng 11 dự kiến sẽ được công bố trong hôm nay. Các nhà kinh tế dự báo có 200.000 việc làm được tạo ra trong tháng 11, giảm so với mức tăng 261.000 được ghi nhận trong báo cáo tháng 10. Về mặt kỹ thuật, những nhà đầu cơ giá lên của vàng tương lai có lợi thế kỹ thuật tổng thể trong ngắn hạn và đã đạt được nhiều quyền lực hơn trong ngày hôm qua. Mục tiêu tăng giá tiếp theo của giới đầu cơ giá lên là tạo ra mức đóng cửa trên ngưỡng kháng cự vững chắc ở mức 1.850 đô la Mỹ trên ounce. Mục tiêu giảm giá ngắn hạn tiếp theo của giới đầu cơ giá xuống là đẩy giá hợp đồng tương lai xuống dưới mức hỗ trợ kỹ thuật vững chắc ở mức thấp nhất trong tuần này là 1.752,9 đô la Mỹ trên ounce.